Huh? Oh, we're out of rice.
Em bón dưa à? Ồ. Đâu? Xem nào. Em đổi dưa lấy gạo á? Em lấy gạo à? Rồi rồi, ok. Đây đây đây. Đây rồi nhá. Change these cucumbers for 1 kilogram of rice. Gần được 2 cân nhá. Đây anh lấy cho. Được 1 cân gạo là 2 cân dưa, đổi đến 1 cân gạo nhá. Giỏi quá nhỉ. Rồi, về thôi nhá. Chưa? Hai đứa về rồi con. Ơi, mẹ về rồi. Mimi mua gạo cho mẹ à? Ôi, Mimi giỏi thế. Mẹ đi nấu cháo cho con nhá. Nấu cháo nhé. Mẹ mẹ bảo đây đây của con đây. Con ăn đi, còn nhiều lắm. Nào Mimi. Ngồi im ăn chứ gì thế. À, đây con. Nào con ngồi im, con ngồi im. Mimi giỏi nhờ, kiếm tiền mua gạo cho mẹ chứ. Nào con, ngồi im ăn đã, tí chơi sao chứ. Nhảy thế. À, con nhai đi. Mi, về đây mẹ bón nào. Nào. Nhai đi. Tí mẹ lau cho. Nghịch thế. Nhai đi đã. Nhai con. Mimi giỏi lắm, làm mẹ bón nào.